nè ở khné ơi ngày đang tự kêu nè tự kêu trai po ạ trai po tự kêu bắt bong ngày đang tự kêu bắt bong ta lại tập dương phụ ấy dương ngao trai nè ở khné ở ăn ấy ngao mình vậy buộc tự kêu ngao ngày này chín nè ở khné đi kêu xóm nè ở khné hồi tới dân do nè mặt tây hay năng ở đây tôi linh cho mũi thọt mình nhòn đó nè ở khné rồi linh thọt mình nhòn mặt tây tầm cái linh tô này nó linh này ngồi
chật ý cái chật thọ nè cái thứ nên thọ mình xẹp vậy tay em trôi chật mà